rồi nha, sửa nguồn cộng trừ 24 này. Cộng trừ 24 này cũng là một cái bộ nguồn đây, nó biến đổi từ nguồn parabol DC thành nguồn cộng trừ 24V, còn DC nha, không phải con AC nha các bạn. Rồi đây là một bộ nguồn sung mà, thì cái bộ nguồn nhỏ này thì cái nó cũng gần giống như là nguyên cái máy hàng của chúng ta vậy đó, nó cũng có chỉnh lưu là chỉnh lưu parabol này sẵn rồi, nó lấy nguồn parabol không nè, xong mà nó nghịch lưu lên nè, phép nè, dao động thì bằng C3843, ở đây 3843 và 3846 là nó chung họ nè, 3846 nè, 3843 nè, nó cũng có lĩ sẽ tích hợp dao động này, hợp dao động phía bên trong nè, cũng có phép để kéo. Ở đây công suất thì dùng một con phép thì nó nhỏ, ở đây công suất thì nó dùng 8 IGBT này, công suất lớn hơn thì dùng nhiều hơn thôi. Đấy, đây sẽ đẩy kéo đây, đẩy kéo cái biến thế này nè, chỉ từ 200, 16, 33, 33 và cho ra đây là nguồn AC. Sau khi chỉnh lưu xong thì nó được nguồn cộng trừ 24V. Đấy, ngay chỗ ngõ ra có biến thế, ngay chỗ cuộn 33, 33, cho đó vẫn là AC nha các bạn, tần số vẫn là tần số cao nha, tần số này chạy rất là cao, khoảng 100 kHz đó nha. Đấy, tần số này chạy rất là cao, đây 40 kHz thì đây tầm 40 Hz, cũng tầm cỡ đó. Đây khi cái này hư á, đây mà nói một số trường hợp hư luôn nè, không có nguồn đi nổ cháy gì đó, mất tiêu giá trị á, thì trong đây là có một con len Zener nha, Zener đang mắc của chân G của con MOSFET này nè, là Zener là 20V, còn mà phải thay đúng nha, thay sai nó không chạy, thay 24 nó không chạy, và thay 15, 18 nó không chạy, thì C3843 UC3843 nó là IC3843 đó, ký hiệu đó các bạn. Cái này thông thường các bạn sửa này rất là dễ, cho thay IC này, phép này đo sống hay không, nếu mà sống để nguyên, nếu mà chết thay phép này, opto và Zener hồi tiếp về là 24V, thay 24V biến thế chết đó, ta đo các cuộn bên trong, cuộn ngay dấu chấm đó là cuộn 6 vòng, đây là cuộn 200 vòng, chủ yếu là nó chết cuộn 6 với cuộn 200 đo. Đấy, là chúng ta sửa có nguồn cộng trừ 24 rồi, 24 và sẽ cấp cho qua điều khiển này, những con IC này nó chạy gần đâu nha các bạn, cộng trừ 15, như có 785 và 915. Rồi bo điều khiển đây, thì cái trường hợp mà bo điều khiển mà máy chúng ta bị mất sung á, khi chúng ta đo sau vol trên đây nó là 15V, lúc đó mình đang mất sung nha, nó không có xung kích để cho kích cho IGBT dẫn, thì ở đây khi đo nó là 15V đó, thì thông thường á, nó mất sung là nó bị hư lên cái phần bo đứng này nè, bo đứng này thì để mà sửa được cái này thì mình nói là cũng rất là nhiều bệnh mà liên quan đến mất sung. Các bạn mà mới làm các bạn thay cái này đi cho nó nhanh, thay bo này là nó mở sung này, nếu không được đó, thì thay con IC dưới đây. Như khi mình nói cách làm này các bạn, không này chỉ cái gì đâu mà kia mà thay bo không mà, nhưng mà bây giờ nó bảo mất thời gian các bạn ơi, tiết kiệm được rất là nhiều. Nếu mà đeo ra mình sửa thì vẫn sửa được đó. Linh kiện đây nó có mấy con thì mình đo kiểu mình thay được hết đó, chứ nhiều trường hợp ví dụ ngồi bạn sửa con này sửa cả nửa ngày, một ngày trời mà sửa không ra, bạn kia thay bo này có 15 phút là bước biết bao nhiêu chuyện khác rồi. Sửa xong thay bo xong bạn ngồi có cái bo rồi, bạn rảnh bạn làm sửa cái bo này đây, mình chỉ các bạn thay bo ha. Khi thay bo các bạn lắc nè, đừng hút nè, hút xong nó bong đường mạch là mình bỏ luôn cái bo, bỏ luôn cái vỉ này á, lắc cho nó gãy, xong mình lấy cái kìm nhỏ mình rút mấy cái chân lên rồi. Đấy, rồi khi mình lúc đó mình hút rất là dễ, đây hút rất là dễ, còn như dạng như mà bạn hút mà cái thực hút nó bạn không có được mấy, là bạn xài cái loại chì nó không được tốt mấy á. Đây một số loại chì lâu ngày nó dính keo, nó nóng nè, hút rất là khó. Đấy, đây bạn gãy chân đi, gãy chân là bạn thay cái bo này hiện tại bán giá cũng rẻ lắm, có mấy chục ngàn. Đây, sửa cũng được, nếu mà bạn muốn sửa thì mình có một video chuyên về sửa này luôn, cũng chẳng thì có IC LM324 đây, IC 3846 là IC có 16 chân, 324 là nó có 4 ốp em trong đó, nó có 14 chân. Đấy, rồi có điều lưu ý với anh em là khi anh em xài sửa máy, anh em lên lựa cái loại chì nó tốt một tí, như nếu mà xài lại loại chì rẻ tiền á, khi mà hàng những cái đường mạch này nè, người ta hút vào nó nặng lửa, nó khó hút dữ lắm, nó khó hút thì khi mà chúng ta sẽ chữa lần 1 lần thứ 2 á, để chúng ta không muốn sửa nó, tại vì hút ra nó rất là khó. Đây mình xài chì Á Trong, không có quảng cáo nữa, này mình thấy được thôi,
Á Châu thì giá nó cũng bình thường, nó không có đắt gì như xì của Singapore. Là Singapore giá còn đắt hơn đó. Mình thấy hiệu quả hiệu suất của nó thì hai thằng cái gì gần với nhau thôi. Thì khi mà mình làm hút bằng cái gì đó hút rất là dễ, cái đường mạch ta không bị bong tróc, người ta sửa chữa nó dễ dàng hơn nữa. Đây, rồi cái thành phần mà để tạo ra hồi tiếp trong máy này, máy MOSFET chúng ta là nó có sinh từ cảm biến dòng. Máy này nó không có sinh từ, nó lấy hồi tiếp từ hai đầu cọc cộng trừ để mà nó chỉnh cái độ mạnh yếu của máy hàng. Nếu mà cái dây cộng trừ nè, dây đỏ nè, với là dây đen nè mà nó đứt ra là máy không hàng được nha. Cái trường hợp mà hàng maximum nó gọi là không hàng được, hàng nhỏ nhất và mạnh nhất là đứt hai dây này, mà dây đỏ là dây đen nè, đứt trong hai dây là cái trường hợp là hàng mạnh nhất hoặc là hàng yếu nhất. Đây, đứt cảm biến dòng đây là hàng mạnh nhất. Đấy, máy này không ít ra trường hợp nó báo lỗi. Báo lỗi là chủ yếu là do nhiệt nóng thôi, nó báo lỗi. Đây có loại nhiệt nè. Thì khi mà các bạn bỏ nó vào mà các bạn hàng maximum không, các bạn kiểm tra hai thứ đầu tiên. Đây, cảm biến dòng có bị đứt hay không, và cái hồi nhỏ ra hồi tiếp từ cộng trừ nhỏ cọc của cọc hàng đưa lên nó có bị đứt hay không. Để kiểm tra hai cái đó xong đi, rồi mình hãy kiểm tra những cái phần như là IC có đại thuật toán nè, nó sẽ làm lớn cái bon điều chỉnh chúng ta lên. Thì chúng ta thay những IC này đấy. Còn vấn đề mà không mở sung chúng ta sẽ xét tới cái bo điều khiển này, hai con IC này thôi. Vấn đề không mở sung là không liên quan tới nguồn nha. Nếu mà nguồn đủ là nguồn chúng ta có cả rồi cộng trừ 24 rồi đó, thì chúng ta không sửa nguồn nữa. Đo cộng trừ 24 thì chúng ta đo ngõ vào của 7815 và 1915 là chúng ta sẽ có cái biết được là nguồn 24 chúng ta đủ. Nếu nguồn 24 không đủ thì máy này không mở sung nha. Là khi chúng ta test máy, chúng ta cấp một cái nguồn vào để nguồn giả để test, chúng ta phải cấp nguồn cộng trừ 24 máy mới mở sung. Còn chúng ta cấp nguồn 24 không là máy không mở sung. Ta cấp vào không mở sung mà chúng ta cứ đo đi hết này cái con khác là nó cũng chẳng có tác dụng gì. Nó cấp nguồn đúng cho nó. Khi mà không mở sung thì chúng ta kiểm tra phần điều khiển thôi, không kiểm tra phần nguồn, cũng không kiểm tra phần công suất, không kiểm tra phần diode, không kiểm tra phần biến thế gì cả ha. Khi mà diode chết thì nó cũng có thể làm cho tắt sung, mất dao động. Đó, ngõ ra chết nè, mất dao động, máy động. Thì đầu tiên chúng ta đo cái ngõ ra, chúng ta đo cái ngõ ra chúng ta để mắc sung thì chúng ta đo cái ngõ ra chúng ta có bị chạm chập hay không. Diode đó, nói diode rồi, công suất rồi. Khi mà mấy phần dây sóng hết chúng ta đo dao động không có thì chúng ta sửa qua điều khiển. Đây nó như là thành phần sau cùng á. Đây mình sẽ chia sẻ cái sửa máy này. Đầu tiên chỉnh lưu, mình đang hướng dẫn từ cái bước là ngõ vào và ngõ vào đi vô nha. Rồi mình sẽ nói về từ ngõ ra là người đi vô. Ngõ vào chỉnh lưu có hay không, có lên nghịch lưu có hay không, nghịch lưu đâu, có một nguồn nhỏ đây là do có mở sung đây. Đây mở sung kích cho cái này. Thì cứ thế này tạo lệch pha nè ha. Tạo lệch pha nếu tạo lệch pha là 1, nãy mình nói là 1 với lại 4 nó giảm lượt, 2 với lại 3 nó giảm lượt là nhờ cái biến thế tỷ lệ 15 này nè. Nó phân chia ra 4 nhóm sung, nó có lệch pha với nhau, lệch pha thì đúng rồi, chúng ta là đây lệch pha với nhau. Lệch đúng mà lệch 180 độ thì coi như là ngược rồi. Sửa cái này á, thì có lưu ý là cái con FET sử dụng ở đây là chịu được áp 900V. Các bạn cái tìm muốn thay thế mà không có giống y hệt với các bạn thay rồi một con này chịu 900V, ví dụ như K611, K3878, 90 900V mới chạy được nha. Còn những con mà nó ví dụ 20N50, 23N50 không có chạy được nha. Đấy, diode ở đây là diode sung. Các bạn thay vào diode sung, diode chỗ cảm biến dòng đưa ra cũng là diode sung nha các bạn. Và không có thực diode thường nha, phần số đây nó chạy ra rất là cao. Đây diode sung, đây cũng là diode sung. Thay diode thường mà là sửa hoài luôn á. Diode ở dưới này cũng là diode sung. Nó tần số cao. Đây mình chia sẻ anh em vậy ha. Anh em có gì thắc mắc, cái gì muốn hỏi anh em bình luận phía dưới, mình sẽ giải đáp tất cả, mình không có giấu cái gì hết á. Đây là máy ACDT, máy này chạy full read là toàn kỳ á. Đây là
video sau mình sẽ nói về cái máy mà chạy hybrid, chạy bán kỳ, sử dụng những máy rất thông dụng thị trường này, sử dụng 2 IGBT á, 2 IGBT 2 diode, những máy loại rẻ tiền á nha. Thật sự máy đó không có tệ đâu nha, máy tại vì người ta giảm cái thành xuống, người ta gắn xuống ít. Nếu mà máy nó 2 IGBT mà máy hybrid á, mà người ta gắn đủ công suất á thì nó chạy cũng tương đương với loại full grid này nha, nó không có tệ đâu đó. Thì mình trả theo giá thành thôi, giảm cắt bớt muốn giảm giá thành sản phẩm sao thì giảm chất lượng sản phẩm đầu tiên, đúng rồi, chứ không phải là giảm nhân công gì cả, người ta theo cái hướng đó.